Xin chào các bạn quay trở lại kênh chốt.net. Video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về sử dụng cấu trúc vai đầu vai gồm chiến lược giao dịch và kỹ thuật để có thể giao dịch như một pro trader. Trong chuỗi những video sau thì tôi sẽ giới thiệu cho các bạn hàng trăm mẫu hình nến Nhật để các trader mới có thể tự tin giao dịch khi các bạn mới bước vào thị trường. Và đây là những gì chúng ta sẽ thu được. Và quan trọng nhất là 7 cái chiến lược giao dịch cùng với mẫu hình vai đầu vai. Tôi sẽ giúp bạn trở thành một master với mẫu hình nến Nhật. Đừng quên nhấn like, subscribe và chuông để nhận được những thông báo khi chúng tôi có video mới. Đầu tiên chúng ta sẽ trả lời câu hỏi tại sao mẫu hình vai đầu vai lại quan trọng và bạn cần hiểu sâu về nó trong những bước đi đầu tiên để trở thành một pro price action trader. Cái biểu đồ nến nó chỉ ra cho chúng ta cái chuyển động giá, hành động giá của phe mua và phe bán theo thời gian thực là chìa khóa nó ẩn sau cái phương pháp price action. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu ngay. Đây là cái mẫu hình nến vai đầu vai tiêu biểu, nó gồm 4 yếu tố: vai trái, đầu, vai phải, đường viền cổ và phá vỡ đường viền cổ. Mẫu hình vai đầu vai thường được sử dụng để xác định đảo chiều từ xu hướng lên sang xu hướng xuống hoặc ngược lại. Hãy quan sát biểu đồ sau. Cái điểm đảo chiều bên trái gọi là vai trái, đỉnh ở giữa swing 2 gọi là đầu, swing lâu bên phải gọi là vai phải. Cái đường hỗ trợ gần với ba đỉnh này gọi là đường viền cổ. Và khi đường viền cổ bị phá vỡ thì hiện tượng đảo chiều đã được xác nhận. Khi cấu trúc vai đầu vai hình thành nói với chúng ta điều gì? Ở góc độ price action thì cấu trúc vai đầu vai chỉ ra sự suy giảm về động lực của phe mua. Thay vì giá được đẩy lên cao hơn để tạo một cái đỉnh mới, cái nỗ lực của phe mua chỉ có thể tạo được một đỉnh giá thấp hơn, thể hiện sự ưu thế dần so với phe bán. Đỉnh sau thấp hơn đỉnh cũ chỉ ra sự đảo chiều sắp diễn ra. Khi đường viền cổ bị phá vỡ thì sự đảo chiều sẽ được xác nhận. Đây là ví dụ thực tế của mẫu hình vai đầu vai trên biểu đồ giá của cổ phiếu Vinhome VHM. Các bạn có thể dễ dàng quan sát được vai trái, đầu, vai phải, đường viền cổ, phá vỡ đường viền cổ. Và bây giờ chúng ta sẽ phân tích một cái mẫu hình ngược lại của cái vai đầu vai thuận, hay chúng ta gọi là vai đầu vai nghịch đảo. Về hình thái, nhiều người còn gọi đây là mẫu hình ba đáy. Nó cũng gồm vai, đầu, vai phải, đường viền cổ và phá vỡ đường viền cổ nhưng đảo ngược lại so với mẫu hình vai đầu vai thuận. Mẫu hình này thường được sử dụng để tìm kiếm cái cơ hội khi thị trường đảo chiều từ xu hướng xuống sang xu hướng lên. Bây giờ chúng ta hãy quan sát cái mẫu hình này trên biểu đồ giá vàng, cái khung thời gian là H1. Đây là một cái xu hướng giảm rõ ràng với đỉnh trước cao hơn đỉnh sau trước khi vai đầu vai được hình thành. Khi vai đầu vai được hình thành thì chúng ta quan sát thấy vai trái và đầu, sau đó thì vai phải cao hơn đầu và cái kháng cự đi qua ba cái đỉnh ở phía trên gọi là đường viền cổ. Khi kháng cự gần được phá vỡ thì chúng ta sẽ thấy rằng là giá nó thường có xu hướng là tiếp tục đi lên. Về cấu trúc vai đầu vai nghịch thì về góc độ hành động giá, cấu trúc này cho chúng ta thấy sự suy giảm về động lực của phe bán và dấu hiệu tấn công của bên mua khi đáy sau đã cao hơn đáy trước. Những gì đã trình bày ở trên thì chúng ta thấy rằng đây là những cái mẫu hình hoàn chỉnh. Và tuy nhiên thì trên thực tế thì không phải lúc nào chúng ta cũng quan sát được những mẫu hình như kiểu này. Vì thường thì nó khác xa với lý thuyết. Đây cũng là những gì mà chúng ta sẽ học ở những video tiếp theo. Đừng quên đăng ký kênh và đặt thông báo khi có nội dung mới. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.